Chào cả mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại video của mình. Và sau nhiều ngày ở sân bay Tân Sơn Nhất thì hôm nay những chiếc T6 của Hoa Kỳ đang trên đường bàn giao cho Không quân Nhân dân Việt Nam sẽ thực hiện chặng bay cuối cùng của mình từ sân bay Tân Sơn Nhất về đến căn cứ Không quân sân bay Phan Thiết. Và cùng theo mình đi khám phá xem chiếc máy bay này sẽ cất cánh nhé. Và đây là lô cuối cùng trong 12 chiếc máy bay T6 được phía Hoa Kỳ chuyển giao cho Việt Nam. Còn bây giờ đi thôi. Và bây giờ là 8 giờ 30 phút sáng. Tại sân bay Tân Sơn Nhất, chiếc T6 đầu tiên đang được xe dẫn của sân bay Tân Sơn Nhất dẫn ra đến đầu đường băng 25 trái. Và trong quá trình hiện đại hóa lực lượng không quân nhân dân Việt Nam, sự xuất hiện của những máy bay huấn luyện T6 Texan 2 đến từ Hoa Kỳ là một dấu mốc đặc biệt. Đây không chỉ là loại máy bay huấn luyện thông thường mà còn là cầu nối giúp phi công Việt Nam tiếp cận các thế hệ máy bay chiến đấu hiện đại hơn trong tương lai. Nguồn gốc chiếc máy bay này là chiếc T6 Texan 2 được phát triển bởi hãng hàng không Mỹ Bigrab thuộc Textron Aviation, Mỹ. Đây là phiên bản hiện đại hóa dựa trên mẫu máy bay PC-9 của Thụy Sĩ. Hiện tại T6 được sử dụng rộng rãi ở nhiều quốc gia, trong đó có Mỹ, Canada, Anh, Hy Lạp, Maroc, với vai trò huấn luyện cơ bản và nâng cao cho phi công quân sự. Và hiện tại thì chúng ta có 3 chiếc máy bay T6 trong ngày hôm nay nha mọi người. 3 chiếc này là thuộc lô 12 chiếc đang được giao cho Không quân nhân dân Việt Nam. Và những chiếc máy bay này sẽ đóng tại căn cứ sân bay Phan Thiết. Và một trong 3 chiếc máy bay ngày hôm nay đã xuất hiện rồi đây và đang được xe dẫn ra bên ngoài khu vực đường băng 25 trái. Và thông số kỹ thuật rất là đáng chú ý nha mọi người. Sử dụng động cơ Pratt Whitney PT6A68, công suất hơn 1.100 mã lực. Tốc độ tối đa khoảng 585 km/h, trần bay khoảng 9.450 m, tầm bay khoảng 1.600 km. Kíp lái thì thường là 2 phi công, người ngồi đầu và người ngồi sau, có thể là gọi là một giáo viên, một học viên cũng được mọi người. Khoang lái được trang bị hệ thống hiển thị đa chức năng MFD hoặc là HUD. Tương tự, nhiều tiêm kích hiện đại giúp phi công làm quen ngay từ giai đoạn huấn luyện về các máy bay tiên tiến hiện đại. Và T6 giúp chúng ta có thể tiếp cận được hơn về cái chuẩn dòng máy bay của châu Âu. Chúng ta thường sử dụng những dòng máy bay của Nga và cái nước Liên Xô cũ là chính, nên thế ở hai cái hệ thống dòng máy bay này nó khác nhau hoàn toàn như mọi người. Và chiếc máy bay này đang lăn ngang qua chiếc máy bay sẽ bay hiệu chuẩn cho sân bay Long Thành đó mọi người. Chiếc máy bay này sẽ vài ngày tới sẽ bay hiệu chuẩn cho sân bay Long Thành đó. Còn bây giờ chiếc máy bay đã lên đến đường băng 25 trái rồi đây, và chiếc máy bay đã được lệnh lên đường băng 25 trái. Và việc tiếp nhận 12 chiếc máy bay T6 Texan 2 là bước tiến quan trọng đối với Không quân nhân dân Việt Nam, thay thế dần các dòng máy bay huấn luyện đã cũ và tiến tới là đưa không quân chúng ta tiến lên hiện đại. Và tương lai biết đâu sau này chúng ta sử dụng những dòng máy bay của chuẩn theo Âu Mỹ chẳng hạn. Và bây giờ chiếc máy bay này đã được lệnh chuẩn bị tiến lên đường băng. Và mọi người thấy biết không, hai cái đèn sáng sáng dưới cái bánh là hai hệ thống đèn bằng LED nha mọi người, rất là sáng luôn. Nếu mà nhìn bên ngoài thì nhìn nó rất là to và rất là sáng luôn mọi người. Và sử dụng những dòng máy bay này để giúp đào tạo phi công theo chuẩn quốc tế, làm quen với buồng lái hiện đại. Và nói chung là trước khi chuyển lại sang các loại tiêm kích khác mà sử dụng những dòng máy bay huấn luyện này rất là tiết kiệm chi phí luôn. Và nó sử dụng được rất là nhiều các bài bay và ứng dụng trong chiến đấu. Bây giờ chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Phan Thiết. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc T6 Texan 2 đầu tiên cất cánh rời khỏi sân bay nha. Và còn đây là chiếc thứ hai đang bắt đầu tiến ra đường băng 25 trái, cũng đang dẫn chiếc máy bay này ra. Còn bây giờ thì trở lại với chiếc đầu tiên nha. Chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh rồi. Máy bay huấn luyện nhỏ nhẹ nên thế là bay rất là nhanh. Và mọi người thấy không, chạy một đoạn ngắn đã lấy đà và bắt đầu lấy độ cao. Bây giờ máy bay sẽ thu càng vào bên trong và bắt đầu lấy độ cao hướng về sân bay Phan Thiết. Cùng với đó thì chúng ta sẽ quay trở lại với khu vực sân đỗ, nơi những chiếc máy bay khác cũng đang tiến lên. Đây là chiếc thứ hai trong đội hình 3 chiếc ngày hôm nay. Và chiếc máy bay cũng đang được xe dẫn ra đến đầu đường băng 25 trái. Và mọi người biết không, những cái dòng máy bay T6 này vượt qua hàng nghìn km từ nhà máy của Hoa Kỳ về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Đây là một trong quá trình vận chuyển lắp ráp nghiệm thu đầy công phu và thách thức. Cái
việc mà chiếc máy bay bay từ Mỹ qua Ireland này, qua châu Âu này, hướng về khu vực Ấn Độ này, Thái Lan về đến Việt Nam cũng là một trong những quá trình bay cực kỳ phức tạp, thể hiện chiếc máy bay này cũng rất là bền bỉ, bay rất là xa luôn. Và những chú chim này sẽ giúp cho Không quân Nhân dân Việt Nam ngày càng tiến lên hiện đại hơn nữa. Và nói chung sở hữu những dòng máy bay T6C Texan 2 này đồng nghĩa với việc Việt Nam đã cho trong tay ngôi trường đào tạo phi công ở trên không, giúp hiện đại thế hệ phi công trẻ sau này sẽ rèn luyện được tốt hơn, lái được nhiều dòng máy bay hơn. Và đây là chiếc thứ hai đây mọi người, và lô 12 chiếc thì nó sẽ đánh từ 601 cho đến 612 ấy mọi người. Và chiếc máy bay này thì một trong những chiếc máy bay mà rất là mạnh mẽ và nhiều cái gọi là những bài bay kỹ thuật nhào lộn cũng khá là hay với mọi người. Và mọi người nếu mà muốn có thể xem những cái bài bay biểu diễn đó, thì có thể lên YouTube mọi người có thể search T6 Texan 2 cũng được, cũng sẽ ra. Nó cực kỳ đẹp, cực kỳ hiện đại, nó không nhỏ đâu nha mọi người. Nhìn ở xa như thế này thì có vẻ là nhỏ hơn các máy bay dân dụng thông thường, nhưng mà bù lại những chiếc máy bay này cực kỳ linh hoạt và hiện đại. Và chiếc máy bay đang phải dừng chờ khu vực đường băng 25 trái, tại vì hôm nay mật độ máy bay hoạt động cũng rất là đông. Quay trở lại với chiếc thứ ba cũng đang được xe dẫn của sân bay Tân Sơn Nhất dẫn ra đến đầu đường băng 25 trái. Những chiếc máy bay này thì sẽ còn có một phi công ngồi trước và phi công ngồi sau. Nó giống như một cái máy bay chiến đấu Su-30 MK2, cũng là phi công ngồi trước, phi công ngồi sau mọi người. Và có thể nói sự hiện diện của T6 Texan 2 tại Việt Nam là minh chứng cho một giai đoạn mới trong hành trình phát triển của Không quân Nhân dân Việt Nam. Những cánh chim thép này không chỉ đơn thuần là phương tiện huấn luyện mà còn là biểu tượng cho tinh thần hội nhập, hiện đại hóa và khát vọng vươn cao của Không quân Nhân dân Việt Nam. Và với nói chung là hướng tới một lực lượng không quân hiện đại, chúng ta có rất là nhiều dòng máy bay huấn luyện giúp phi công trẻ từ khi mà học viên, khi mà mới vào trường sĩ quan không quân cho tới khi ra bay có thể bảo vệ vùng trời tổ quốc thì cũng là một cả quá trình và đào tạo cũng rất là nhiều khó khăn. Người ta biểu phi công nặng bao nhiêu ký là công sức đào tạo cũng bằng bấy nhiêu tấn vàng đó mọi người. Cực kỳ khó khăn khi mà đào tạo ra được một người phi công chiến đấu giỏi, và cũng một phần huấn luyện cũng sẽ rất là gian khổ khó khăn. Mà trường sĩ quan không quân thì hàng năm có thể tuyển, nếu là bạn nào đam mê hàng không quân sự thì cũng có thể xem các lịch tuyển khám sức khỏe phi công quân sự ở chắc trong web thôi, cũng có cập nhật đó mọi người. Đều có những nơi địa chỉ mà mọi người có thể khám tuyển nghĩa vụ quân sự cũng như khám sức khỏe phi công quân sự và đừng ngần ngại, nếu cứ thử một lần đi, trượt cũng được không sao, nhưng mà mình dám thử. Còn bây giờ thì chiếc máy bay thứ hai đang được tuần tự xếp ngay sau chiếc Airbus A321neo của hãng không Vietjet Air, cũng đang xếp hàng chờ ở đây. Và chiếc Airbus A321 này cũng là một chiếc máy bay có cái hình dáng của Vicky Gold. Đây là một cái thẻ của ngân hàng Vicky, và ngân hàng này cũng thuộc hình như là nó cũng thuộc HD Bank hay gì mọi người, mình không nhớ rõ lắm, nhưng mà hình như cũng có liên kết với hãng không Vietjet Air. Còn đây là chiếc thứ ba cũng đang được xe dẫn, cũng nhanh chóng di chuyển ra, và những chiếc máy bay này di chuyển rất là nhanh luôn. Và mọi người biết không, đây là một vài cái thông tin mà ít người biết về những chiếc dòng máy bay T6 Texan 2 này nhé. Và nói chung là nó là dòng máy bay T6 Texan 2 ngày nay hoàn toàn khác với dòng máy bay T6 Texan trong Thế chiến thứ hai nha mọi người. Khác nhau đó, chứ không phải là giống nhau đâu. T6 Texan cũ là máy bay cánh quạt thời chiến, còn T6 Texan 2 thực chất được phát triển từ PC9 và chỉ mượn lại tên để giữ tính gọi là biểu tượng thôi. Và ngoài bản huấn luyện cơ bản T6A còn có các phiên bản nâng cấp hơn như là T6C trang bị vũ khí này, AT6 này, phiên bản tấn công hạng nhẹ, và AT6 này là mình đã thấy không quân Thái Lan có cái đợt mà mình tham dự cái triển lãm hàng không bên Thái Lan đó, đã thấy Thái Lan trưng bày AT6 này rất là nhiều. Nó có trang bị cả rocket ở phía dưới và trang bị rất là nhiều hệ thống quang điện tử khác. Nó khác biệt hoàn toàn so với những dòng máy bay T6 của chúng ta, cùng trên khung thân đấy nha, nhưng mà nó lắp thùng rocket và các hệ thống quang điện tử rất là nhiều. Bây giờ thì chiếc máy bay thứ hai của chúng ta được lệnh tiến lên đường băng 25 trái rồi. Và chiếc máy bay thứ hai này đã được Đài Kiểm soát Không lưu sân bay Tân Sơn Nhất cho phép cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất, hướng về khu vực của sân bay Phan Thiết. Và ngay phía sau đó là chúng ta thấy chiếc thứ ba đã xuất hiện rồi đây.
Và chiếc máy bay thứ ba này á, thì sẽ cất cánh sau chiếc máy bay này và sau một chiếc Airbus A321 nữa. Còn bây giờ thì mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay T6 thứ hai này nha. Và chiếc thứ hai này cũng giống như chiếc thứ nhất là cũng lấy đà và chạy tốc độ rất là ngắn và lấy độ cao cũng rất là nhanh. Bây giờ chiếc máy bay đang hướng về sân bay Phan Thiết. Quay trở lại với chiếc máy bay thứ ba đang ở khu vực trước đường băng 25 trái. Bây giờ chiếc Airbus A321 của Vietnam Airlines sẽ lên đường băng trước và sau đó thì mới tới chiếc T6 thứ ba này. Và chiếc T6 thứ ba này thường là những người dày dạn kinh nghiệm lắm mọi người. Mình thấy không quân Mỹ nó hơi lạ. Ở những đợt giao hàng trước nhé, những phi công bay cuối cùng thường là những người gọi là chỉ huy hay là bay đầu tiên hoặc là cuối cùng, thường là những người rất là cao. Nói chung họ là những cái người mà có kỹ năng chuyên môn rất là cao luôn. Và chiếc máy bay đỗ gọi là hơi bị kỳ á, nhìn nó đỗ không thẳng theo cái đường. Bây giờ thì chiếc máy bay được lệnh tiến lên đường băng 25 trái và ngay phía sau đó chiếc Air đến từ Malaysia. Và chiếc T6 này thì được lệnh lên đường băng 25 trái nhưng sẽ phải dừng chờ một chiếc máy bay khác đang về hạ cánh ở đường băng 25 phải. Và T6 mọi người nhìn nó nhỏ nhỏ đúng không? Nhưng mà là một trong những loại máy bay khá là linh hoạt đấy. Còn đây, chiếc máy bay đang chờ một chiếc Boeing 787 của Vietnam Airlines về hạ cánh. Và ngay sau khi chiếc Boeing 787 của Vietnam Airlines hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì đường băng 25 trái, chiếc T6 đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Phan Thiết. Và chiếc máy bay này chắc chắn sẽ có một màn biểu diễn gì đấy, mọi người nhớ chờ xem nha. Wow! Và chiếc máy bay T6 vừa rồi đã thực hiện một màn bay là dưới đường băng và bất ngờ kéo cao và nghiêng cánh. Đây là đầy ấn tượng trên bầu trời sân bay Tân Sơn Nhất như là một lời chào trân trọng, lời cảm ơn cũng như lời tạm biệt đầy xúc động của phi công lái chiếc máy bay này khi mà tới sân bay Tân Sơn Nhất. Còn đây là góc quay khác, chiếc máy bay này cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất và màn bay nghiêng cánh chào của phi công. Và video hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.